Do nồng độ cồn trong không khí cao, nên Dạ. không gian có thể làm mình cảm thấy như bị ô nhiễm. Vì vậy, khi chúng ta đi tới khu vực đó thì tôi sẽ phải nhắc nhở bạn thêm. Xong, ở mọi nơi khác thì bạn hoàn toàn có thể chụp ảnh được. Sau này khi chúng ta dạo quanh nhà máy trưng cất rượu, hôm nay bên ngoài là một ngày đẹp trời, xong bên trong nhà cũng khá nóng. Ngoài ra, chúng ta còn có thể ngửi thấy một số mùi lạ. Vì vậy, xin vui lòng báo cho tôi biết nếu ai cảm thấy khó chịu thì xin vui lòng báo cho tôi biết. Hôm nay chúng ta cũng sẽ phải lên xuống một số dãy cầu thang. Cơ quan cũng yêu cầu chúng tôi nhắc các bạn là phải giữ chặt tay cầm khi chúng ta đi lên và xuống cầu thang. Phần kết thúc của chuyến tham quan, chúng ta sẽ nếm thử một chút rượu. Chúng tôi có 3 loại rượu đặc trưng của Glenlivet để bạn thử nghiệm. Nếu vì bất kỳ lý do gì bạn không muốn nếm thử hôm nay, hoặc nếu bạn đang lái xe, vì việc uống rượu và lái xe ở Vương quốc Anh là khá nghiêm ngặt, gần như là không khoan nhượng. Song nếu bạn muốn mang rượu whisky về thì cũng không sao, chúng tôi có thể đưa cho bạn một số chai rỗng để bạn có thể gạn rượu whisky sang và tự thử khi có dịp tiện. Tôi nghĩ là tôi đã nói xong phần lớn các thông báo về sức khỏe và an toàn rồi. Như tôi đã nói, tôi sẽ giảng giải ngắn gọn tiếp khi chúng ta đến phòng trưng cất rượu nhé. Các bạn đến thăm chúng tôi và tôi rất vui mừng được gặp trong năm nay vì chúng tôi đang kỷ niệm 200 năm ngày thành lập. Oh, wow. Xin chúc mừng 200 năm của Glenlivet rồi đấy, thật sự rất thú vị. Và tất cả đều bắt đầu bởi người đàn ông này, đây là người sáng lập của chúng tôi, ông George Smith. Ông ấy là người địa phương, sống cách khoảng 1,5 dặm trên sườn đồi, ngay bên cạnh chúng ta đây thôi. Ông là một người nông dân và giống như nhiều người hàng xóm của ông đã mạo hiểm buôn lậu rượu whisky. Lúc đó có rất nhiều vụ buôn lậu rượu whisky bất hợp pháp diễn ra trong khu vực này, đặc biệt là vào những năm 1800. Hồi đó, chi phí cho giấy phép như bạn hiện nay cần phải có giấy phép ấy. Chi phí của một giấy phép lúc đó thực sự là rất đắt và rất nhiều người không có đủ khả năng để mua được giấy phép. Xong, hồi đó, một thời gian sau thì họ đã giảm tiền giấy phép đi. Vì vậy, vào năm 1824, ông George Smith đã đi bộ khoảng 4 ngày để đến Elgin, nơi gần thị trấn Elgin, và ông ấy đã mua bằng sản xuất rượu hợp pháp đầu tiên, và chúng tôi đã trở thành nhà máy trưng cất được cấp phép hợp pháp đầu tiên trong khu vực. Với việc làm này, ông ấy chứng tỏ mình là một người có tầm nhìn táo bạo, bởi vì sau khi ông ấy làm điều đó thì rất nhiều người đã làm theo ông ấy. Nhưng chúng tôi có thể nói rằng ông ấy là người đầu tiên và chúng tôi cũng là những người đầu tiên trở thành người kinh doanh hợp pháp. Xin chúc mừng. Thế có phải nó xảy ra ở đây không? Không, không phải ở đây. Xưởng rượu cũ nằm cách khoảng 1,5 dặm ngay trên sườn đồi. Vị trí xưởng rượu ban đầu nằm ở đấy, không xa lắm. Xong rồi hầu hết tất cả đều chuyển về đây cả. Sau thời của ông George Smith, ông ấy đã chuyển lại nhà máy trưng cất cho con trai mình, John Gordon Smith. Và sau đó, trong khoảng 150 năm dài, toàn bộ xưởng đều là do gia đình sở hữu và do gia đình điều hành cả. Song ngày nay, chúng tôi không còn là công ty do gia đình điều hành hay sở hữu nữa. Chúng tôi là thành viên của Chivas Brothers và cũng là thành viên của nhóm Pernod Ricard. Vậy là không còn nằm trong tay gia đình nữa, song vẫn nằm trong tay người điều hành tốt. Bây giờ, trước khi chúng ta tiến vào nhà vòm Speyside, tôi chỉ muốn hướng sự chú ý của bạn tới bức tường lưu niệm này ở đây. Bức tường lưu niệm này là nơi trưng bày các sản phẩm của Glenlivet 200 năm qua. Ở đây, bạn sẽ thấy các chai đóng gói và nhãn mác của chúng tôi đã chuyển đổi như thế nào. Loại êm dịu này, nhưng rượu whisky bên trong không hề thay đổi chút nào. Và bạn có thể sẽ nhận thấy ở kệ thứ 3 trở xuống, tất cả các chai đều là chai thủy tinh màu xanh lá cây. Theo truyền thống, đó là màu chai rượu whisky mà chúng tôi đóng vào. Bây giờ chúng tôi sử dụng loại chai thủy tinh trong suốt để thể hiện màu sắc đẹp mắt của rượu whisky. Màu xanh lá cây là màu truyền thống. Sau chuyến tham quan kết thúc thì nếu muốn bạn có thể xuống đây và quan sát lại kỹ hơn. Có một số chai thực sự rất thú vị ở đây đấy. Và nếu bạn để ý xem thì bạn có thể thấy ngay ở trên cùng. Đó là chai whisky mà chúng tôi có, nằm trong danh sách đặc biệt năm nay cho lễ kỷ niệm 200 năm của chúng tôi. Đây cũng là loại rượu whisky gỗ sồi đầu tiên của Mỹ 12 tuổi. Nó giống như bạn có thể đã nghe qua về chai 12 tuổi đặc trưng của chúng tôi, gỗ sồi đôi và sau đó là gỗ sồi Mỹ. Đấy là chai Mỹ đầu tiên. Chai đó cũng là chai có loại rượu whisky ngon nhất trong đó. Xin chào bạn, bạn có khỏe không? Tốt. Đây là chương trình của chuyến tham quan ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ đưa bạn trong vài phút nữa tiến vào nhà vòm Speyside và tôi sẽ giới thiệu bạn với một số người và các nghệ nhân có liên quan đến Glenlivet. Và sau đó, chúng ta sẽ đi vào phòng xử lý. Ở đó, tôi sẽ nói chuyện với bạn về cách chúng tôi làm rượu whisky như thế nào, cùng các giai đoạn khác nhau. Và sau đó, chúng ta sẽ đi lên lầu, rồi đi xuống tầng hầm và xem mọi thứ mà tôi đã nói về quá trình xử lý, về bản thân chúng tôi nữa. Có nghĩa là chúng ta sẽ tham quan tòa nhà này. Xong sau đó chúng ta sẽ đi xuống nhà kho, nơi chúng tôi sẽ nói thêm một chút về các thùng ủ rượu và quy trình gia công, tức giai đoạn cuối cùng trong chu kỳ.
Và sau khi bạn đã tham quan nhà kho, thì chúng ta sẽ vào và nếm thử hoặc ngửi nếu bạn thực sự không uống được rượu. Và sau cùng, toàn bộ chúng ta sẽ kết thúc tại khu vực bán hàng. Bố trí như thế, mọi người có thấy ổn thỏa không? Được. Đây có phải là chuyến tham quan whisky đầu tiên của bạn không? Đúng rồi. Tốt. Bạn cũng không bỏ lỡ quá nhiều đâu. Tôi cũng chỉ vừa nói chuyện với mọi người về một số vấn đề về sức khỏe và an toàn thôi. Bây giờ, chúng tôi sẽ đưa bạn vào nhà vòm Space High ngay bây giờ. Xin hãy cẩn thận bước đi của mình nhé. Phòng hơi tối đấy. Và xin tất cả chúng ta tập trung quanh màn hình đầu tiên để tôi sẽ giới thiệu cho bạn thêm một chút về vị trí của Glenlivet. Được rồi, đi thôi. Xin các bạn đứng tại chỗ đó. Chúng ta sẽ xem màn hình này phía sau tôi đây. Được rồi. Để tôi đóng cửa đây lại đã. Chào ơi. Đợi tôi làm cái này cho xong đã. Bạn ổn thỏa cả chứ? À, còn một người nữa. Còn một người nữa đến phải không? Đúng. Được rồi, mọi người có nhìn thấy màn hình phía sau tôi đây không? Có, nhìn thấy. Phim video đầu tiên này mang tính chất giới thiệu một chút. Nó sẽ nói về vị trí mà chúng tôi hiện đang nằm ở đâu trong vùng Speyside. Đồng thời, bạn sẽ tìm hiểu thêm một chút về tại sao việc pha chế rượu whisky của chúng tôi lại quan trọng đến vậy. Bản đồ này sẽ bật sáng lên với một số hoạt họa và chúng tôi cũng có một số cảnh quay bằng máy bay nhỏ không người lái rất hay ở đây. Tôi hy vọng bạn sẽ thích video đầu tiên này. Chúng tôi rất tự hào được chào đón mọi người từ khắp nơi trên thế giới đến thăm, tức những người đến để khám phá quê hương của loại mạch nha đơn Speyside nguyên gốc này. Tại đây, tại công ty Glenlivet, chúng tôi hiện nằm tại trung tâm của vùng Speyside nổi tiếng trên thế giới, vốn được đặt theo tên con sông Spey, nơi có chứa hơn một nửa số các nhà máy trưng cất của Scotland. Hôm nay, chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn rằng cái gì tạo nên thung lũng hoang sơ và hẻo lánh của chúng tôi, hay gọi là Glen như vốn biết đến ở Scotland, đặc biệt như thế nào. Chúng tôi tin rằng không có nơi nào tốt hơn để sản xuất rượu whisky cả, nơi chúng tôi có kiến thức vô song về rượu whisky truyền qua các thế hệ, và sự phong phú của tài nguyên thiên nhiên với một vi khí hậu độc đáo. Trong tiếng Gaelic của Scotland, Glenlivet có nghĩa là thung lũng của người đàn ông lịch thiệp, trang nhã, cũng đồng thời là tưởng nhớ đến dòng sông Livet chảy qua thung lũng và mô tả hoàn hảo loại rượu mạch nha đơn cất, đặc trưng êm ả và cân bằng các vị của chúng tôi. Giờ bạn đã biết cái tên nhà máy trưng cất Glenlivet của chúng tôi vốn được lấy ra từ đâu rồi nhé. Sự hẻo lánh của thung lũng chúng tôi cũng đồng thời che giấu một quá khứ đen tối. Nằm ở vị trí 300 mét trên mực nước biển và cách xa các khu vực định cư lớn đông đúc. Đấy là một địa điểm lý tưởng cho việc trưng cất trái phép và buôn lậu rượu whisky. Ngày nay, bạn có thể bước theo dấu chân của những kẻ buôn lậu và những người trưng cất trái phép bằng cách khám phá những con đường mòn ẩn giấu của những kẻ buôn lậu mà họ đã đi khi trốn tránh nhân viên phòng thuế. Việc trưng cất trái phép trong thời gian này đã diễn ra rộng rãi trong những ngôi nhà nhỏ rải rác quanh các ngọn đồi và thung lũng được gọi là lều. Chính tại một trong những ngôi lều này mà người sáng lập của chúng tôi, ông George Smith, bắt đầu trưng cất thứ sẽ trở thành rượu whisky Glenlivet đặc trưng của mình. Ngày nay, các ngôi lều này được sử dụng làm nơi trú ẩn nghỉ chân cho những người đi bộ đường dài và các nhà thám hiểm. Và chúng tôi cũng sẽ sớm xây dựng các ngôi lều của riêng mình trên những ngọn đồi phía sau nhà máy trưng cất, hòng mang đến trải nghiệm whisky mới, như một sự tri ân cho những ngày làm rượu whisky bất hợp pháp của ông George. Năm 1824, ông George mở nhà máy trưng cất được cấp phép hợp pháp đầu tiên ở Glen này, ngay phía trên chúng tôi, tại Upper Drummond. Một kỷ niệm nhắc nhở khác về thời đại này là cây cầu Park Horse, cổ kính gần đó. Nó có niên đại từ thế kỷ 16 và vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Nó đóng một vai trò quan trọng trong câu chuyện về Glenlivet, vốn cung cấp cho George Smith một cách vượt sông an toàn và bí mật qua sông Livet thường xuyên, khi đưa rượu whisky của mình ra với thế giới. Nguồn cung cấp nước suối ở địa phương của chúng tôi, chẳng hạn như giếng Chelsea Well mà chúng tôi đã giành được quyền sở hữu vào năm 1890, đã được sử dụng kể từ ngày đó để giúp chúng tôi duy trì phong cách rượu êm dịu với các vị nếm cân bằng đặc trưng của mình. Thung lũng
chỗ này và lịch sử của nó là điều khiến rượu whisky của chúng tôi trở nên đặc biệt, và môi trường xung quanh địa phương cũng quan trọng đối với chúng tôi ngày nay, cũng như ở thời đại của ông George Smith vậy. Mục tiêu của chúng tôi tại Glenlivet là nắm bắt tinh thần Glenlivet của chúng tôi trong mỗi chai whisky chúng tôi sản xuất. Hy vọng rằng video đầu tiên ấy đã giới thiệu thú vị với bạn về nơi chúng tôi đang ở tại đây. Để tôi nhanh chóng đóng cửa này lại đã, và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang màn hình tiếp theo. Hãy theo tôi đi quanh qua chỗ này và chúng ta sẽ xem màn hình tiếp theo để tôi sẽ giới thiệu với bạn với một trong những người nông dân, người vốn đang trồng và thu hoạch lúa mạch cho chúng tôi. Chúng ta sẽ gặp mặt một người nông dân trong số những người đang trồng và thu hoạch lúa mạch để chúng tôi sử dụng làm rượu whisky. Hiện nay trang trại của ông ấy nằm cách đây khoảng 20 dặm, song toàn bộ lúa mạch mà chúng tôi thu được để làm rượu whisky là nằm trong bán kính 70 dặm quanh đây. Chúng tôi muốn duy trì mọi thứ càng gần nhà càng tốt. Ông Alan này sẽ giới thiệu cho bạn thêm một chút về việc ông ấy tham gia Glenlivet như thế nào. Chúc các bạn xem hay nhé. Xin chào, tôi là Alan, nông dân thế hệ hàng đầu. Đây là David, và gia đình ông ấy vốn là người nông từ những năm 1940. Cả hai chúng tôi đều là thành viên của một nhóm nông dân trồng lúa mạch cho Glenlivet. Lúa mạch cắm chung quanh bản là đến từ trang trại nhỏ của tôi, chỉ cách nhà máy trưng cất Glenlivet khoảng 20 dặm thôi. Vùng đất và khí hậu là những yếu tố lớn nhất để luôn luôn thu được chất lượng lúa mạch mà mình không mong muốn. Chúng tôi cố gắng hết sức để khởi trình trong điều kiện tốt nhất có thể, nhằm gieo những hạt giống tốt nhất vào những luống gieo hạt chất lượng cao nhất. Khi đến mùa thu hoạch, chúng ta muốn một hạt lúa mạch vàng đồng đều, đầy đặn, đẹp mắt. Song mùi vị của nó, có thể cái này là cái nhạy bén riêng của người nông dân, song chúng tôi có thể nói là lúa mạch đã chín đến độ. Khi mình nhìn xuyên qua một ly rượu whisky, mình có thể nói rằng chính ánh sáng mặt trời đã làm cho lúa mạch chín 12 năm hoặc 25 năm trước. Cảm giác ấy là một cảm giác tuyệt vời. Bạn đã làm việc một cách hoàn hảo, trọn vẹn. Có bất kỳ ai trong số các bạn đã từng uống một chút rượu whisky trước đây chưa? Có ai trong số các bạn đã thử một chút rượu whisky chưa? Bạn chưa uống phải không? Bạn uống rồi hả? Bạn có nhớ mình đã uống gì không? Có phải là cái 12 tuổi? Có ai đã từng uống Glenlivet không? Hy vọng chút nữa khi nếm thử thì bạn sẽ thấy rất thích, vì chúng tôi có một số mẫu rượu khác nhau để bạn thử. Được rồi, vậy chúng ta chuyển sang xem video tiếp theo nhé. Các bạn đứng tụ tập xung quanh cái tiếp theo này ở đây. Đây là bậc thầy trưng cất Alan Winchester. Ông Alan Winchester là người trưng cất bậc thầy của chúng tôi, vốn làm việc ở đây một thời gian khá dài. Ông ấy vừa mới nghỉ hưu xong, nhưng hiện nay ông ấy vẫn làm việc với chúng tôi trên cơ sở là một nhà tư vấn. Vì vậy, thỉnh thoảng chúng tôi vẫn gặp ông ấy. Ông ấy sẽ giải thích thêm một chút về khía cạnh trưng cất, tức những gì xảy ra trong nhà máy trưng cất. Tôi là Alan Winchester và tôi đã trở thành bậc thầy trưng cất rượu cho Glenlivet 30 năm liền. Sau khi tôi khởi đầu làm việc ở đây, người trưng cất chính là người giám hộ hương vị và phong cách đặc trưng của Glenlivet. Và tôi đảm bảo rằng chúng tôi luôn luôn sản xuất rượu với chất lượng tốt nhất để ủ chín trong thùng của chúng tôi. Tên tôi là Nicola và tôi là kỹ thuật viên của nhà máy trưng cất. Giống Alan, tôi cũng bắt đầu làm hướng dẫn viên du lịch trước khi chuyển sang sản xuất. Gia đình tôi đã làm việc trong ngành sản xuất rượu whisky qua nhiều thế hệ, và một số đồng nghiệp của tôi ở đây có hơn 30-40 năm kinh nghiệm. Ngày nay chúng tôi sử dụng công nghệ để giúp đạt được sự nhất quán. Song thực sự ra, quy trình sản xuất rượu whisky vẫn giống y hệt như những năm trước đây thôi. Tại Glenlivet, chúng tôi không ngừng cố gắng xác định các tiêu chuẩn mới cho rượu mạch nhà đơn cất và dẫn đầu việc khám phá hương vị mới cho những khán giả mới, đồng thời duy trì hương vị êm dịu và cân bằng mà chúng tôi đã từng nổi tiếng. Tôi sinh ra và lớn lên ở Speyside và trở thành bậc thầy trưng cất rượu whisky mạch nha đơn Speyside nguyên bản, là một vinh dự lớn lao. Những bình trưng cất bằng đồng mà bạn thấy ở đó, đó chính là những gì chúng ta sẽ thấy sau này khi chúng ta vào nhà máy trưng cất. Chúng tôi chỉ còn một video nữa để bạn xem trong phần này thôi. Xin các bạn hãy tụ tập lại để xem phim này phía sau tôi đây. Hai người này ở đây họ là thành viên của nhóm quản lý thùng ủ rượu của chúng tôi. Họ thực sự tham gia vào giai đoạn kết của quy trình sản xuất rượu whisky khi rượu mới làm được cho vào thùng và ủ chín. Những người này sẽ giải thích thêm một chút về những gì xảy ra ở công ty sản xuất thùng ủ rượu khi một công nhân đóng thùng ủ, sửa chữa và đóng thùng. Tôi là Douglas và tôi là giám đốc thùng ủ rượu của Glenlivet. Thùng không chỉ là thứ chúng tôi cho rượu whisky vào trong quá trình ủ rượu, song nó còn mang lại màu sắc và hương vị bổ sung cho rượu whisky nữa. Tôi là Kevin và tôi chăm sóc rượu được ủ trong thùng của chúng tôi.
Tất cả các thùng của chúng tôi đều bằng gỗ sồi và luôn luôn là như vậy. Và chúng bao gồm thùng rượu Sherry Tây Ban Nha, thùng rượu làm bằng gỗ sồi châu Âu, gỗ sồi Mỹ, thùng bourbon và đôi khi là thùng gỗ sồi Pháp từ Limousin. Ngày nay, chúng tôi cũng đang thử thách bản thân để bật phá truyền thống với các loại hậu vị cho thùng mới như rượu rum, rượu cognac và nhiều loại khác. Tôi là Andrew và tôi là một trong những người đóng thùng ủ rượu ở công ty Isla. Tôi đã làm việc này được 16 năm và tôi đã sửa chữa vô số các thùng rượu cho Glenlivet trong thời gian đó. Công việc của người đóng thùng là kiểm tra cẩn thận từng thùng, xem có lỗi nào không. Nếu có vấn đề gì thì chúng tôi sẽ khắc phục chúng và hoàn toàn đều làm bằng tay cả. Trải qua bao thế hệ, nhưng nghề thủ công của người thợ đóng thùng không hề thay đổi. Những người thợ đóng thùng đã đổ máu, mồ hôi và nước mắt vào từng cái thùng một. Đó là những công việc đòi hỏi sức lao động chân tay mà máy móc không thể làm được và cũng đầy thách thức. Bạn thực sự là những nghệ nhân của nghề thủ công. Rượu whisky Glenlivet kết của trong ly của bạn là sự cân bằng hoàn hảo của rượu ngon nhất với những thùng rượu tuyệt nhất. Như bạn có thể thấy từ video ấy, đấy là một công việc đòi hỏi yêu cầu cực kỳ cao về sức khỏe, quá sức tưởng tượng đối với những người sản xuất thùng ủ rượu. Làm việc ấy, những người đóng thùng ủ chỉ có sửa chữa những chiếc thùng không thôi. Có ai trong số các bạn đã từng đến một xưởng sản xuất thùng ủ rượu nào chưa? Có một xưởng đóng thùng cách đây khoảng 20 phút vào gần Craigellachie. Các đồng nghiệp của tôi và tôi đã đến thăm xưởng ấy rồi chỉ vài tháng trước thôi, và họ có một cái sàn cho đứng xem rất rộng, nơi bạn có thể nhìn xuống và quan sát thấy những người đóng thùng sửa chữa các thùng ủ bằng tay. Có nhiều học viên trẻ khoảng 18-17 tuổi, và họ đang làm việc cùng với những người đồng nghiệp lớn tuổi vốn đã làm ở đó 10, 20, 30 năm rồi. Đến bây giờ, người ta vẫn có xu hướng gắn bó với nghề đó trong thời gian lâu dài. Và xưởng đóng thùng Speyside mà tôi vừa đề cập đến, đó là một trong những xưởng đóng thùng ủ cuối cùng còn sót lại, vẫn trả tiền theo từng thùng mà họ sửa chữa. Như bạn có thể tưởng tượng, đấy là một công việc có tốc độ cao nhanh chóng, bởi vì họ chỉ được trả tiền theo mỗi chiếc thùng ủ mà họ sửa chữa mà thôi. Vì vậy, nếu bạn có cơ hội đến thăm một xưởng đóng thùng, việc xem họ sửa chữa hết sức là thú vị. Tôi thấy riêng phần này của quá trình đặc biệt thú vị bởi vì công việc này mất rất nhiều công sức trong đó, đồng thời rất nhiều chi tiết lịch sử, chi tiết đằng sau những chiếc thùng ủ và cách ủ rượu chín như thế nào. Bây giờ chỉ còn 2 phim video nữa để chúng ta xem trong phần này mà thôi, và cái tiếp theo thì ở ngay sau tôi đây. Như lúc đầu tôi đã nói với các bạn rằng chúng tôi đang kỷ niệm 200 năm ngày thành lập của công ty, và tuy là điều này hết sức thú vị đấy, song chúng tôi còn muốn ở đây thêm 200 năm nữa, hoặc càng lâu càng tốt. Và do đó, sự bền vững cùng trách nhiệm là cái thực sự rất quan trọng đối với chúng tôi. Đây là Sandrine và Ronald làm việc ở đây. Họ sẽ giải thích thêm một chút về những gì chúng tôi vốn làm cho đến nay trong cố gắng hòng đạt được những điều đó, và kế hoạch của chúng tôi trong tương lai là gì. Tôi là Sandrine. Công việc của tôi là đảm bảo rằng chúng tôi tạo ra một Glenlivet bền vững và có trách nhiệm nhất như chúng tôi có thể. Tôi nhớ lại rằng ông tôi vốn rất buồn trước tình trạng ô nhiễm biển ngày càng gia tăng. Ông nội tôi đã thành lập Viện Hải dương học Paul Ricoeur hơn nửa thế kỷ trước để tìm hiểu và bảo vệ đại dương của chúng tôi. Tình yêu của ông nội dành cho môi trường thực sự đã truyền cảm hứng cho tôi tiếp tục công việc của ông. Tôi là Ronald và tôi đã dành 25 năm trong sự nghiệp của mình chuyên tâm bảo vệ môi trường. Cách tôi tính toán là như thế này. Chúng tôi lấy 100% lúa mạch từ nhóm ngũ cốc địa phương, giống như ông George Smith đã làm, có đến tới 59.000 tấn phụ phẩm mỗi năm, được tái sử dụng làm thức ăn gia súc hoặc biến thành năng lượng tái tạo. 96% lượng nước chúng tôi sử dụng được trả lại môi trường một cách an toàn trực tiếp tại nhà máy chưng cất. Và điện của chúng tôi là 100% không có carbon. Chúng tôi đều đã sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo trong nhiều năm rồi, kể cả gió, thủy điện hay năng lượng mặt trời. Và chúng tôi hy vọng rằng sẽ truyền cảm hứng cho các nhà máy chưng cất khác làm tương tự. Điều quan trọng là Glenlivet phải hành động có trách nhiệm. Và chúng tôi sẽ tiếp tục đặt ra các tiêu chuẩn cao bằng cách hợp tác với các đối tác địa phương để chăm sóc động vật hoang dã và con người cùng sống chung tại địa phương của chúng tôi. Chúng tôi đang làm chính xác những gì chúng tôi yêu cầu những người uống rượu whisky làm. Biết giới hạn của bạn và tiêu dùng một cách có trách nhiệm. Biết giới hạn của bạn. Chúng tôi rất xấu hổ. Nếu mình không biết giới hạn của mình thì hãy coi chừng. Trong phần này chúng tôi chỉ còn một phim video nữa ở đây thôi. Phim này dài hơn một chút, khoảng 9 phút rưỡi. Nếu ai muốn ngồi xuống một chút thì cứ tự nhiên, và chúng ta sẽ xem phần cuối cùng này ở đây. Phía sau tôi là hình ảnh nơi chúng tôi đang ở tại thung lũng Spey. Đây là Glenlivet, nép mình trong những cái cây chỗ này. Đây này, chúng tôi ở đây này. Bạn còn nhớ lúc đầu tôi đã nói về việc có rất nhiều vụ trưng cất trái phép, rất nhiều vụ buôn lậu whisky đang diễn ra tại khu vực này không?
Có người đã nói rằng nếu bạn lên đỉnh đồi Ben Venus này, nơi chúng tôi nghĩ là bạn sẽ có được một góc nhìn khá đẹp về nhà máy trưng cất. Nếu bạn lên đỉnh đồi này và nhìn xuống, bạn có thể thấy chừng 200 đám cháy nhỏ. Đấy là các lò trưng cất bất hợp pháp đang hoạt động. Hiện nay thì điều đó là điều điên rồ nhất đấy. Song vào những năm 1800 thì đấy là chuyện thực tế đang diễn ra. Có rất nhiều hoạt động trưng cất bất hợp pháp đang diễn tiến. Phim video cuối cùng này sẽ mang một chút hơi hướng về dòng thời gian lịch sử, từ điểm khởi đầu của Glenlivet cho đến ngày nay. Chúc bạn xem hay nhé! Xe cả bọn hả? Trước khi thời đại Spey xuất hiện trên bản đồ, khói của mạch Nha Đơn đã được biết đến với cái tên ấy. Và trước khi các nhà máy trưng cất ở vùng đất này trở thành hợp pháp, một người có tầm nhìn cao xa đã tạo ra loại mạch Nha Đơn cất êm dịu với ẩm ướt cân bằng mà ai cũng muốn uống. Khi bạn làm ra loại mạch Nha Đơn đặc biệt thế này, thì ai cũng đều muốn nếm thử. Vào những năm 1820, George Smith lần đầu tiên làm ra rượu whisky và tin đồn về nó được lan truyền một cách nhanh chóng. Hồi ấy, đất nước này còn là một nơi vô luật pháp, nơi những kẻ buôn lậu buôn bán bí mật trong các ngôi lều cất rượu bất hợp pháp. Song ngay cả họ cũng nhận ra rằng rượu whisky từ thung lũng Liffey có giá trị vượt trội hơn so với các loại còn lại, và biết rằng họ có thể kiếm thêm 6 xu Anh một thùng. Nhất là khi vua George đệ tứ yêu cầu nếm rượu ấy, thì ông George Smith biết rằng mạch Nha Đơn và thương hiệu của mình cần phải được bảo vệ. Khi bạn làm ra loại mạch Nha Đơn đặc biệt thế này, bạn phải đấu tranh để giữ được nó. George đã nộp đơn xin giấy phép xây dựng nhà máy trưng cất hợp pháp đầu tiên ở thung lũng Liffey. Song, làm ra một sản phẩm để trở thành độc đáo thì không hề dễ dàng tí nào. Quyết định của ông không được lòng hàng xóm cùng những kẻ buôn lậu xung quanh, tức những người đe dọa sẽ đốt cháy nhà máy trưng cất mới. Lãnh chúa Ablo đã tặng ông George một cặp súng lục để bảo vệ bản thân và bảo toàn mạch Nha Đơn cất của mình. Và ông đã không hề nao núng đối với việc phải bắn những phát súng chiến binh hoặc là phải ẩu đả. Khi bạn làm ra loại mạch Nha Đơn đặc biệt thế này, thì mọi người ai cũng muốn đứng cùng một vị trí với nó. Năm 1852, tại London, tác giả Charles Dickens đã từng đề xuất thức uống Glenlivet quen thuộc quý hiếm trong một bức thư gửi cho bạn bè của mình. Khi danh tiếng của Glenlivet đã ngày càng lan rộng, thì nhiều nhà máy trưng cất đã đơn thuần cho thêm cái tên Glenlivet vào tên của sản phẩm họ làm, tạo ra một danh sách dài các sản phẩm hữu hạn, song chỉ có một cái là độc đáo mà thôi. Sau khi George Smith qua đời năm 1871, con trai ông John Gordon Smith tiếp tục cuộc chiến đấu của cha đẻ mình và kiện việc này lên tòa án, xác định rằng không có loại rượu whisky hoặc nhà máy trưng cất nào khác có thể sử dụng cái tên Glenlivet cả. Cuối cùng vào năm 1884, bằng chuyển nhượng khế ước đã xác nhận rằng chỉ có rượu whisky của gia đình ông ấy là Glenlivet độc đáo nhất mà thôi. Khi bạn làm ra loại mạch Nha Đơn đặc biệt thế này, thế giới cần biết về nó. Với tư duy độc đáo, gia đình Grant và gia đình Smith, và đến thế kỷ 20, đến lượt cháu trai lớn của George Smith, thuyền trưởng Bill Smith nắm quyền chỉ đạo. Ông ấy là người tiên phong đã đưa Glenlivet đến Hoa Kỳ vào năm 1833 khi lệnh cấm kết thúc. Loại mạch Nha Đơn cất này hầu như chưa cần biết đến, kể cả truyền thuyết về Glenlivet nữa. Thuyền trưởng Bill sớm đạt được thỏa thuận với các tòa hành khách xe lửa của công ty đường sắt Pullman để bán rượu của sồi Glenlivet trong chai con cho những anh chàng giàu có người Mỹ. Đó là một nước cờ hết sức khôn ngoan. Rượu mạch Nha Đơn của thuyền trưởng đã được ưa chuộng và một loạt khán giả hoàn toàn mới đã ra đời. Khi bạn làm ra loại mạch Nha Đơn đặc biệt thế này, bạn cần phải đáp ứng rất nhiều điều. 200 năm sau khi mọi sự khởi đầu, đúng như ông George, chúng tôi vẫn là người độc đáo, làm rung chuyển thị trường, chiếm lĩnh đỉnh cao mới và biến hóa truyền thống, mang hương vị cân bằng êm dịu của Glenlivet đến toàn thế giới.
Đây là loại mạch nha đơn cất vốn được sản xuất tại gia, song mãi mãi tiên phong, phá vỡ các quy ước truyền thống, mãi mãi là độc đáo. Bạn có thể còn nhớ là đã nhìn thấy khẩu súng lục mà lãnh chúa Abler đã tặng cho ông George Smith để ông bảo vệ cơ sở của ông ta. Chúng tôi hiện có mấy khẩu súng lục ấy ở đây. Bạn đã nhìn thấy chúng chưa? Vâng, chúng nằm trong tủ kính cạnh quầy tiếp tân. Bạn có thể tự nhiên quay lại, quan sát chúng sau khi chúng ta kết thúc. Việc chúng ta sắp làm bây giờ là đi thẳng tới phòng xử lý. Tôi sẽ phân tích toàn bộ các giai đoạn khác nhau trong quá trình làm rượu whisky. Và sau đó, chúng ta sẽ đi ra ngoài và tận mắt xem thấy nhà máy chưng cất. Mọi người đồng ý chứ? Vâng, đi thôi. Mọi người vào đây hộ tôi nhé. Các bạn có thể đến bên này và xuống đây nữa. Tất cả những người đứng ở ngoài ấy. Thôi, tắt đi chụp ảnh đi. Được chưa? Hoàn hảo, tuyệt vời. Như tôi đã đề cập, tôi sẽ giảng giải toàn bộ các giai đoạn khác nhau về cách chúng ta làm rượu whisky ở đây. Như các bạn đã thấy, chúng tôi có 6 giai đoạn khác nhau và tất cả đều bắt đầu với 3 sản phẩm tự nhiên đơn giản. Để làm rượu whisky, chúng ta cần lúa mạch nha, chúng ta cần nước ngọt và men chua, chỉ có 3 thứ và tất cả đều bắt đầu từ khâu ủ mạch nha. Như bạn đã thấy trong các phim video trước, những người nông dân trồng trọt và thu hoạch lúa mạch của họ. Và theo truyền thống, họ sẽ gửi lúa mạch đó chuyển tới đây, nơi lẽ ra chúng tôi sẽ thực hiện quá trình này trên gác xếp mạch nha của mình. Song hiện nay, khi chúng tôi đã phát triển cao và quá quen thuộc với việc làm rồi, thì quá trình này hiện được thực hiện tại thị trấn ven biển Bắc Kỳ, gần đây tại xưởng Beaumont. Lúa mạch được đưa tới đây. Đầu tiên, nó được ngâm trong nước khoảng 3 ngày để tăng độ ẩm. Và sau đó, khoảng 2 đến 3 ngày để nảy mầm. Chúng ta cần kết thúc việc nảy mầm để bắt đầu quá trình chuyển hóa từ tinh bột thành đường. Đường là cái mà chúng ta cần phải thu lượng. Vì vậy, một khi nó đã nảy mầm, chúng ta cần thu giữ lượng đường đó bằng cách phơi khô đi. Chúng được rải ra trên sàn mạch nha lớn này, chúng phải được xới lên để hong khô đi. Và chúng ta sẽ đưa vào lò sấy ở nhiệt độ khoảng 60 độ. Hong đảm bảo rằng chúng khô hoàn toàn để chúng ta có thể thu hồi được lượng đường đó. Khi chúng kết thúc quá trình này thì chúng ta gọi chúng là lúa mạch đã mạch nha hóa. Vậy là chúng ta đã có lúa mạch đã mạch nha hóa rồi. Và sau đó chúng được chuyển đến đây bằng xe tải tới Glenlivet. Và chúng sẽ phải trải qua quá trình xay sát. Chúng tôi có cái máy được gọi là máy xay Buller. Đó là một chiếc cối xay có 3 bộ con lăn trên đó. Cái đầu tiên, như bạn có thể thấy ở đây, làm nứt lớp vỏ ngoài của hạt ngũ cốc. Rồi sau đó là 2 bộ con lăn thứ hai. Cuối cùng, chúng ta xay tán nó ra đồng đều từ từ một cách mịn màng trên bộ con lăn thứ ba. Nó gần như chất của một loại bột mềm và loại bột này được gọi là grease, bột mạch nha. Đó là thứ mà chúng ta sẽ sử dụng trong giai đoạn tiếp theo trong quá trình nghiền nát. Nếu bạn quan sát kỹ trong những chiếc xô phía sau bạn ấy, bạn sẽ thấy chúng trông như thế nào. Lúa mạch nha chưa mạch nha hóa, rồi đến lúa mạch nha đã mạch nha hóa. Đây là loại đã trải qua quá trình ủ mạch nha và sau đó nó trông dáng vẻ như thế này. Và nếu sờ vào thì có cảm giác như thế này. Bột mạch nha trông rất khác từ bước đầu tiên của quá trình cho đến cuối cùng. Và bột mạch nha cũng mềm hơn và mịn hơn rất nhiều. Đó là thứ mà chúng tôi sẽ sử dụng trong giai đoạn nghiền nát tiếp theo. Quá trình nghiền diễn ra trong một cái thùng khổng lồ, cái mà chúng ta sẽ thấy sau này trong cái nồi đường hóa. Chúng tôi đưa bột mạch nha sang nồi đường hóa cùng với nước, và nước nóng sẽ được cho thêm vào bột mạch nha. Nước nóng được đưa vào trong 3 nhiệt độ khác nhau. Đầu tiên, bắt đầu khoảng 65,5 độ. 65,5 độ là nhiệt độ bắt đầu hòa tan hầu hết đường trong đó. Nước này sẽ chảy xuống đáy máy nghiền, đi qua sàng đáy giả. Và nó là một chất lỏng rất ngon, có đường và đậm đà. Vì thế nó được gọi là wort, nhà ủ rượu. Quá trình tách ra là như vậy. Và những gì bạn có thể thấy ở đây là những gì còn sót lại. Cái này được gọi là draft, bã rượu. Nó đặc hơn, đỏ hơn, bột hơn rất nhiều. Nó không được sử dụng để làm rượu whisky. Cái này không phải là sản phẩm tốt nhất để làm rượu whisky. Nhưng nó được sử dụng làm thức ăn gia súc, thức ăn chăn nuôi và cho nhà máy thiếu kết sinh khối. Thế cho nên việc nghiền bột trong nước là một việc làm lợi ích. Thực sự đấy là một chất lỏng ngọt ngào đang được xối qua cái đáy lọc giả ở đó, tách ra khỏi bã rượu, đấy là nha ủ rượu. Cái ấy là phần tốt nhất mà chúng tôi sẽ sử dụng trong giai đoạn tiếp theo trong quá trình lên men. Quá trình lên men diễn ra trong thùng lên men washback. Có ai đã từng nhìn thấy hoặc nghe nói về thùng lên men trước đấy chưa? Có ai không? Không. Chúng ta hiện nay đang đứng ở trong một cái thùng lên men ấy đấy. Cái thùng lên men này đã ngừng hoạt động rồi.
Đây chính là nơi quá trình lên men diễn ra. Cái này so với cái mà chúng tôi hiện đang sử dụng để sản xuất thì nhỏ hơn một chút. Bạn có thể thấy khối lượng kích thước khổng lồ của nó. Đây là nơi mà dịch nha ủ rượu sẽ được đưa đến. Và đây chính là nơi chúng tôi sẽ cho thêm thành phần thứ ba và là thành phần cuối cùng vào, đó là men. Vậy là men được cho thêm vào dịch mạch nha. Và men sẽ bắt đầu ăn đường và tạo ra rượu. Có hai sản phẩm phụ chính. Hai sản phẩm phụ chính sẽ được tạo ra trong giai đoạn này. Bạn đã thấy ở đấy có các bong bóng, đấy là carbon dioxide sinh ra và đồng thời nó cũng sinh nhiệt nữa. Rồi chúng ta sẽ thấy, hy vọng là chúng ta sẽ thấy khi chúng ta sẽ vào nhà máy chưng cất, có một số lưỡi dao lớn phía trên thùng lên men. Chúng sẽ cắt các bọt khí đi khỏi các dung dịch này, hòng để cho chúng nó không bị đầy tràn lên quá mức. Quá trình này mất khoảng 48 đến 56 tiếng đồng hồ. Và sau cùng cái này được gọi là wash, hỗn hợp đã lên men. Song nó rất giống với loại bia có nồng độ 8% của bể. Vì vậy, về cơ bản mà nói, từ bước đầu tiên của quá trình này cho đến khi kết thúc quá trình lên men, chúng ta thực ra là đang sản xuất bia. Và tuy chúng đáng yêu như bia đấy, nhưng chúng tôi muốn làm rượu whisky cơ. Vì thế chúng tôi phải tiếp tục. Vì vậy, chúng tôi mang wash hỗn hợp đã lên men ấy, chất giống như bia đó, và đưa nó đi chưng cất. Cũng giống như nhiều nhà máy chưng cất ở Scotland, chúng tôi thi hành chưng cất kép. Chúng tôi chưng cất 2 lần. Wash, hỗn hợp đã lên men ấy, chất giống như bia ấy, sau đó được đưa đến nồi chưng cất bằng đồng lớn. Để ý ở đây, bình chưng cất đầu tiên được sử dụng sẽ là bình chưng cất hỗn hợp men lớn. Hỗn hợp men sẽ được đưa vào. Hơi nước từ bên dưới sẽ làm nóng hỗn hợp đã lên men. Hơi cồn sẽ bốc lên cao tới tận cổ bình thiên nga và hoàn xuống lại vào bình ngưng tự, nơi nó sẽ bắt đầu biến trở lại thành chất lỏng. Và sau đó chúng sẽ đi vào thùng tiếp nhận rượu có độ cồn thấp, tức là khoảng 20 đến 30% nồng độ cồn theo thể tích ở giai đoạn đó. Nồng độ này là nồng độ còn khá thấp và sau đó sẽ được tái chưng cất trong 6 tiếng đồng hồ nữa. Vậy là 6 giờ trong bình chưng cất men lớn và sau đó 6 giờ nữa trong bình chưng cất thằng nhỏ. Tôi gọi nó là thằng nhỏ nhưng nó vẫn là bình chưng cất rượu, song chỉ nhỏ bé hơn mà thôi. Và việc chưng cất dùng loại nhỏ hơn đó có 3 phần riêng biệt. Nó được tách thành 3 phần khác nhau. Đầu tiên là head, đầu. Cái thứ hai là heart, tim. Và sau đó chúng ta có phần tail, đuôi. Đầu, tim và đuôi. Chỗ này là cái đầu, đó là phần đang chảy ra. Cái này có nồng độ cồn quá cao, trên 74% theo thể tích. Quá mạnh để chúng ta có thể sử dụng nó làm rượu whisky ở thời điểm này. Ngoài ra, nó còn có mùi vị không được hay lắm, không như mong muốn. Do đó, chúng ta không sử dụng phần này, nó còn quá mạnh đối với chúng ta lúc này. Song phần tim lại là thứ hoàn hảo nhất. Nó có nồng độ cồn khoảng 62 đến 74% theo thể tích, phần tâm của nó ấy. Và đó chính là thứ sẽ trở thành loại rượu whisky mạch nha đơn của chúng tôi cho Glenlivet. Phần tiếp theo sẽ chảy ra là phần đuôi. Nó có nồng độ cồn thấp, 62% theo thể tích và cũng hơi yếu một chút. Nó cũng có chứa tạp chất và những thứ mà chúng ta không muốn có trong rượu whisky của mình. Vì vậy, phần tim là phần tốt nhất, song thay vì bỏ đi, lãng phí cái đầu và cái đuôi, thì chúng tôi tái chưng cất những cái đó với mẻ rượu vang có nồng độ thấp tiếp theo. Đấy là một chu kỳ tuần hoàn liên tục. Nó cứ tiếp tục như vậy và cuối cùng chúng ta sẽ có được phần tim ấy. Nó cũng có nồng độ cồn từ 62 đến 74%. Đấy cũng là sau lần chưng cất thứ hai, chúng ta thu được những gì chiết xuất ra ở giai đoạn tức rượu cồn lấy được ở đây. Nó được gọi là New Make Spirit, rượu mới, và trên thực tế nó ở trong cái chai này. Như bạn có thể thấy, nó trông gần giống như nước, phải không? Đó là loại rượu có nồng độ cồn 69% theo thể tích, hoặc được gọi là rượu mới. Chìa mu bàn tay mình ra, tôi sẽ bơm một chút vào tay bạn. Và sau đó bạn sẽ thấy nó có mùi như thế nào. Nó rất mạnh, cái này. Thấy chưa? Có một số người đã từng nói, anh đã bao giờ nghĩ đến việc biến thứ này thành nước hoa hoặc thành kem cạo râu hoặc những cái khác tương tự chưa? Bản thân tôi cũng không chắc lắm, song có lẽ phải theo dõi tiến triển của cái này trong tương lai xem thế nào. Bạn có ngửi thấy không? Nó quả thực là khá mạnh đấy. Đấy là nồng độ cồn 69% theo thể tích. Mình có thể uống nó được không? Bạn có thể, song thực sự nồng độ của nó rất mạnh. Tôi nghĩ bạn sẽ khoái hơn khi nồng độ nó không mạnh như thế. Xong bạn có thể uống, có thể. Cái này được gọi là rượu mới của chúng tôi. Nhưng nếu bạn vào một cửa hàng để mua nó, nhìn thấy rượu whisky để ở trên kệ ở bất cứ chỗ nào, nó sẽ trông không giống như thế này, phải không? Cái rượu whisky mà bạn nhìn thấy và vốn quen thuộc sẽ có màu hổ phách, màu vàng đỏ đáng yêu hơn, phải không? Do đó, bằng cách nào đấy chúng ta phải biến cái này trở thành những gì bạn vốn quen thuộc nếu bạn nhìn thấy nó trên kệ.
Và toàn bộ những cái ấy đều xảy ra ở giai đoạn cuối cùng, đó là giai đoạn ủ chín. Loại rượu mới được sản xuất ra này, như tôi đã nói, có nồng độ cồn khoảng 69% và nó sẽ được pha loãng một chút để đạt được nồng độ thông thường. Rồi sau đó, chúng tôi đưa chúng vào những chiếc thùng này. Những thùng rượu chúng tôi sử dụng phải là thùng gỗ sồi và chúng phải được ủ chín ở Scotland tối thiểu trong 3 năm. Để chúng tôi gọi nó là rượu whisky của Scotland hay Scotch whisky thì nó phải là gỗ sồi và phải được ủ chín ở Scotland và phải ủ chín ít nhất là 3 năm. Chỉ một ngày dưới 3 năm chúng tôi cũng không thể gọi nó là Scotch, nhất định phải mất 3 năm và nó có thể nằm trong những chiếc thùng này tới tối đa là 50 năm. Chúng tôi đã sản xuất ra rất nhiều loại rượu whisky ở cửa hàng này. Chai 50 tuổi thì giá là 19.500 bảng một chai. Giai đoạn này quả là giai đoạn lâu nhất trong tất cả các giai đoạn mà tôi vừa giải thích xong. Chừng 70% màu sắc và hương vị đạt được là từ giai đoạn này mà ra, là từ chính bản thân các thùng ủ rượu. Và những chiếc thùng ủ mà chúng tôi đang sử dụng, rất nhiều cái trong số chúng vốn đã có rượu sẵn ở bên trong rồi, như rượu rum, cognac, sherry, bourbon, whisky Mỹ. Và đấy là những gì tạo nên màu sắc và hương vị. Phần lớn những cái ấy đến từ rượu vốn đã có trong các thùng trước rồi. Xong, như tôi đã nói, lát nữa chúng ta sẽ đi đến nhà kho. Tôi sẽ giải thích thêm một chút về thùng rượu và về quá trình ủ chín. Và chúng ta sẽ tự mình nhìn thấy chúng. Có ai thắc mắc gì về quá trình nào mà tôi vừa... Dạ, cái gì ạ? Làm thế nào để cô có được sự khác biệt về thời gian? Tôi xin lỗi, ý ông là gì ạ? Lấy ví dụ, cô có rượu 40 năm và rượu 3 năm. Cô làm thế nào để có được cái đó? Một khi hỗn hợp rượu mới đã được tạo ra, họ sẽ, các bậc thầy, tức bậc thầy chưng cất và những người pha chế, họ sẽ biết chính xác rượu cồn đó sẽ được dùng để tạo ra cái gì. Họ sẽ biết là số thùng này sẽ dành cho rượu 12 tuổi của chúng tôi, hoặc 18 tuổi, hoặc 21 tuổi. Trước đây thì không có yêu cầu về pháp lý nào rằng 3 năm là thời gian mà chúng tôi phải ủ chín nó. Bởi vì, thực ra, trước đây thì đến đây là bước kết thúc quá trình làm rượu. Và họ vốn chỉ làm ra rượu mới và họ sẽ uống cái rượu ấy như thế thôi. Vâng, các bạn có thể uống cái này đấy. Song hiện nay chúng tôi không hay làm như vậy. Chúng tôi để cho nó ủ chín đã, và điều ấy cũng giống như một yêu cầu về pháp lý vậy. Song nó hoàn toàn phụ thuộc vào việc họ đặt kế hoạch định làm gì, hoặc định đặt nó ở đâu, và sản phẩm cuối cùng sẽ là cái gì. Họ sẽ quyết định là cái này phải ủ chín trong bao lâu. Cái ấy có trả lời được câu hỏi không ạ? Hay là ông chưa hiểu? Được rồi, thế là được rồi, vâng. Vâng, nếu không thì xin vui lòng cho tôi biết nhé. Có một câu hỏi, cô luôn luôn sử dụng thùng vốn đã sử dụng rồi, hay là lúc nào cũng sử dụng thùng mới? Không phải lúc nào cũng vậy, rất nhiều lúc như ông biết đấy, sẽ có rượu khác nằm trong đó. Xong, chúng tôi cũng sử dụng thùng gỗ sồi Virgin từ Limousin ở Pháp sang nữa. Trước đây, cách đưa rượu vào không phải như thế đâu. Cũng là vì cách này mà rượu mang một hương vị hoàn toàn khác, một đặc tính khác. Khi chúng tôi sử dụng những chiếc thùng vốn đã có rượu nằm chết trong đó cùng cái hoàn toàn không có gì trước đó cả. Chúng tôi sử dụng hỗn hợp của cả hai. Họ đốt ở bên trong phải không? Bên trong... Đúng rồi, sau này tôi sẽ giải thích thêm một chút về điều gì sẽ xảy ra khi chúng tôi gây nhám và đốt cháy bên trong, khi chúng ta ra bên ngoài và vào thăm nhà kho. Một câu hỏi rất tuyệt. Thế liệu rượu whisky có gì thay đổi sau khi đã đóng vào trong chai? Sau 5 năm, 10 năm hay không thay đổi gì trong chai nữa? Không, một khi nó ra khỏi đây và nằm trong chai rồi thì không. Và nó vẫn như cũ à? Tôi hiểu rồi. Vâng, đúng rồi. Và như tôi đã nói, đây là lý do tại sao tôi thấy giai đoạn này rất thú vị. Bởi vì bạn biết đấy, rượu vốn đã nằm trong những chiếc thùng này trước đây, khoảng thời gian ở trong đó cùng loại gỗ. Tôi sẽ giải thích thêm về sự bay hơi cùng tất cả những việc ấy. Thực sự là có rất nhiều thứ liên quan đến cần phải làm, song tất cả đều diễn ra trong quá trình ủ thùng và sự bay hơi này. Vậy có phải là từ lúc nó nằm trong chai thì sẽ không bao giờ thay đổi cả? Vâng, nó vẫn như thế. Vâng. Giống như cái chai chưa mở ấy, bạn biết không? Hoặc dù nó nằm trong chai bao lâu nữa, tuổi của nó cũng không được tính thêm. Tuổi của nó chỉ được tính khi nó nằm trong thùng mà thôi. Bởi vì toàn bộ quá trình ủ chín đều là từ các loại gỗ mà ra, nó bị gỗ ảnh hưởng rất nhiều. Cô luôn luôn sử dụng cùng một lượng lúa mạch trong quá trình chế biến, chẳng hạn như giữa cát. Tôi tin là như vậy, nhưng đó là một câu hỏi hay, nó có thể thay đổi một chút. Thế cô dùng bao nhiêu lúa mạch cho một chai? Cho một chai? Tôi không có câu trả lời cho một chai. Tôi có thể nói cho ông biết bao nhiêu bột mạch nha cho vào nồi đường hóa ở chỗ kia. Có chừng khoảng 13,5 tấn bột mạch nha, 100.000 lít nước và 60.000 lít nha ủ rượu. Sau đó chúng tôi đưa nó đi lên men, vào khoảng 2 thùng lên men, một thùng chưng cất đồng. Và từ một thùng chưng cất đồng có khoảng 10.000 lít trong ấy.
Ông biết đấy, cái đó sẽ... Phần tim thì có khoảng 2.500 lít được trích ra từ một mẻ của phần tim. Vì vậy, tùy thuộc vào những gì xảy ra trong quá trình ủ chín, bởi vì hiển nhiên là khi cồn rượu được đưa vào đây, hiện tượng bốc hơi sẽ xảy ra, song tôi không hình dung được từ thùng ra số chai. Xong phần tim thì chúng ta trích xuất được khoảng 2.500 lít. Vâng, lượng khá lớn. Và có khoảng 20 triệu lít được sản xuất mỗi năm. Rất nhiều rượu whisky. Rồi tôi sẽ giải thích thêm. Chúng ta sẽ nói nhiều hơn về vấn đề này khi vào nhà kho. Còn câu hỏi thôi thúc nào khác trước khi tôi dừng video này không? Quan trọng là chất lượng nước. Quan trọng? Rất quan trọng, vâng. Có phải đấy là nguyên nhân tại sao có nhiều nhà máy trứng cất trong vùng này hoặc là chất lượng của nước? Vâng, cái ấy cũng làm nên sự độc đáo riêng cho các cơ sở khác nhau nữa. Bởi vì toàn bộ sẽ là do chất lượng nước hơi khác nhau một chút. Nước của chúng tôi lấy từ nguồn địa phương. Chúng tôi có rất nhiều suối, có giếng châu xì. Vâng, cái đấy chắc chắn tạo nên sự khác biệt giữa chúng tôi với các cơ sở khác. Và tôi lại từ chúng tôi nữa, bởi vì cái đấy đóng một vai trò quan trọng. Thế nhé. Điều tôi sẽ làm tiếp theo là tôi sẽ kéo rèm cửa ra, đẩy chúng lại đằng sau chúng ta để đảm bảo sức khỏe và sự an toàn trước khi vào cơ sở. Nếu toàn bộ chúng ta đứng đợi ở cuối cầu thang, rồi chúng ta sẽ lên lầu và ra ngoài để xem mọi cái mà tôi vừa nói ở đây. Chúng ta sẽ thấy các nồi đường hóa, những thùng lên men, các nồi trứng cất, và sau đó ra các nhà kho để xem các thùng ủ rượu nữa. Được rồi, đi nào. Quay phim thôi. Thật tuyệt! Phần này của nhà máy trứng cất mà chúng ta vừa mới đi vào nó được xây dựng vào năm 1209. Chúng tôi có một khu vực cũ của nhà máy trứng cất vốn được sử dụng để sản xuất, cùng cả một khu vực mới hơn ngay phía sau nhà kho nữa. Và khu vực mới vừa được khai trương vào năm 2018. Và năm nay, đây là cuộc dạo thăm mới của chúng tôi nhân kỷ niệm 200 năm. Đấy là điều thực sự rất phấn khích. Chương trình tham quan nhìn xa trông rộng của chúng tôi nhắm tới trở thành chi nhánh tương lai của Glenlivet. Xong, như tôi đã nói, khu vực này được xây dựng năm 2009. Chúng ta sẽ đi qua cánh cửa này và đi lên tầng trên. Tôi sẽ có một lượt thảo ngắn về sức khỏe và an toàn khác. Và sau đó chúng ta có thể quan sát xung quanh thấy mọi thứ mà tôi đã nói đến trong phòng xử lý. Được rồi chứ? Đi nào! Không muốn cho tôi vào hay sao ấy? À, được rồi. Chúng ta sẽ thấy những gì đang diễn ra ở bên trong. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục đi sang xem những bình trưng cất. Tiếp theo, chúng ta sẽ đi xuống tầng dưới và tham quan nhà kho. Được không? Chỗ này cũng có thể khá nóng nữa đấy. Xin vui lòng để ý các bề mặt nóng, nắp nóng, vỏ nóng. Vì vậy, xin hãy cẩn thận với những cái ấy. Được không? Chúng ta đi nào. Nó bảo được quay. Nó bảo là được quay nhưng mà đến xuống hầm là không được. Đây là cái nồi đường hóa Marston, giai đoạn đầu tiên sau khi xay sát. Bột mạch nha ấy, thứ bột mịn màu xám đó, đấy là cái được đưa vào đây cùng với nước nóng. Nước nóng được phun từ trên xuống, bắt đầu với 65,5 độ.
rồi sau đó được tăng lên khoảng 80-90 độ. Cố gắng hòa tan đường ở mức tối đa. Một khi đã hòa tan rồi thì nó sẽ chảy xuống đáy, ra khỏi những cái sàng đáy giả đó, và đó là nha ủ rượu của chúng ta. Đấy là chất lỏng đậm đặc, đó chính là dịch nha ủ rượu. Rồi sau đó nó sẽ được phân tách ra thành bã rượu, tức cái thứ bột màu đỏ đặc hơn mà bạn nhìn thấy trên màn hình ở kia. Nó được sử dụng làm thức ăn gia súc và sinh khối. Xong dịch nha ủ rượu, đó là thứ được trích xuất ra ở đây. Chúng sẽ được đưa sang các thùng lên men. Lúc này chúng ta cho khoảng 1.000 lít nước vào đây. Cùng theo đó chúng ta cho vào 13.500 tấn bột mạch nha. Và từ đó chúng ta thu được khoảng 60.000 lít dịch nha ủ rượu. Và như tôi đã nói, dịch nha ủ rượu sẽ được đưa đến các thùng lên men. Chu kỳ này mất khoảng 3 tiếng đồng hồ, khá ngắn nếu so với 2 ngày rưỡi ở đây. 6 tiếng ở kia, 6 tiếng ở kia, để ủ chín nó thì sẽ còn lâu hơn nữa. Thế các bạn có thắc mắc nào khác ở đây không? Hay các bạn muốn ở lại lâu hơn để chụp ảnh tất cả mọi thứ? Dạ. Cô nói từ 82 độ đến 93 độ. Có làm chai rượu đắng không? Tôi không hiểu. Có phải là ý ông là chúng có rơi vào khoảng như 85 đến 93? Hay ý ông là tại sao chúng lại ủ chín ở nhiệt độ đó, phải không ạ? Đúng, chính xác. Tôi không chắc chắn chính xác tại sao người ta sử dụng những nhiệt độ ấy. Nhưng tôi cảm thấy rằng họ đã thực hiện rất nhiều phân tích về thời điểm tốt nhất để có được lượng đường nhiều nhất. Lượng thời gian tối thiểu như ông biết đấy, nhưng tôi không chắc. Tôi có thể hỏi cấp trên và tìm hiểu thêm về điều ấy. Nhiệt độ ấy chính xác là đến từ đâu? Vâng, đấy là một câu hỏi rất hay. Dạ, không có gì đâu ạ. Được rồi, vậy thì... Ở đây không khí có mùi vị khác thường đấy nhé. Việc chụp ảnh và quay phim ở đây là hoàn toàn được phép nếu bạn muốn. Được rồi. Không sao cả. Được rồi. Như tôi đã đề cập trước đây, đây là nhà kho của chúng tôi. Đây là một nhà kho nhỏ hơn nhiều. Theo truyền thống thì nhà kho cao khoảng 3 cái thùng. Và nền thường là nền đất. Nhà kho mà chúng ta đang đứng ở đây, chúng tôi có vài nhà kho khác nhau ở Glenlivet. Song cái này không còn là nhà kho sử dụng trong chế biến nữa. Trong những chiếc thùng này đều không có rượu whisky gì hết, ngoài những cái mà trong mấy phút nữa chúng ta sẽ ngửi thử. Những cái ấy đều thực sự có rượu whisky trong đó, song những thùng này ở đây chỉ là để trưng bày cho các cuộc tham quan của chúng tôi mà thôi. Còn chúng tôi có những chỗ nhà kho khác trong cơ sở của mình, tức những cái có thùng rượu và whisky thực ở trong đó. Vì vậy, khi tôi nói rằng cái này là nhỏ hơn nhiều so với những cái chúng tôi đang sử dụng ngày nay, những cái mà chúng tôi đang sử dụng hiện nay là rất lớn hơn rất nhiều. Và khi tôi nói nhiều, lớn hơn nhiều, thì ý tôi nói là có chừng 25.000 thùng mỗi kho, khoảng 63 kho mỗi địa điểm, tương đương với khoảng 1,3 triệu thùng rượu whisky nằm cùng ở một chỗ. Và những số liệu thống kê mà tôi vừa trích dẫn đó, đấy là từ một trong những địa điểm kho chứa của chúng tôi cách đây khoảng 40 phút, ở Mâu Bèn. Và như bạn biết đấy, một số nhà kho là được bao bọc như thế này, và một số trong số chúng là nhà kho pallet chồng tầng. Mỗi thùng là một chiều cao, thực sự rất cao trên các kệ hàng. Và tôi không nói đùa đâu khi nói rằng nhà kho rất lớn. Đến mức bạn phải cần có một ống nhòm để nhìn từ đầu này sang đầu kia. Nó rất lớn, và các giàn cũng rất cao. Thực tế là nếu chia cho mỗi người sống ở Scotland thì mỗi người có hơn một thùng rượu. Tức số thùng rượu whisky còn nhiều hơn số người của chúng tôi. Có khoảng 6 triệu, hơn 6 triệu thùng whisky. Hơn một thùng cho mỗi người. Có nhiều rượu whisky hơn số người nữa. Đúng là điên rồ phải không? Một số thùng mà bạn có thể thấy ở chỗ này. Đây là những cái mà chúng tôi hiện đang sử dụng để ủ chín rượu whisky. Chúng tôi có cái nằm ở dưới cùng kia. Đấy là các thùng loại gỗ sồi Mỹ. Mỗi cái chứa khoảng 185 lít. Và mất khoảng 150 bảng để mua một vỏ thùng rỗng. Vì vậy, nếu xét đến việc chúng tôi sẽ sử dụng những thùng này trong khoảng 60 năm,
thì nó cũng khá rẻ phải không? Có 150 bảng thôi. Và chúng tôi luôn luôn sử dụng nó trong suốt thời gian ấy. Thông thường thì chúng cũng sẽ được tái sử dụng khoảng 3 đến 4 lần. Cái thùng ở giữa đây là thùng Hogshead chứa khoảng 250 lít. Và nó có giá chừng gấp đôi 300 bảng để mua thùng rỗng. Rồi đến cái lớn này, ở đây là một thùng Sherry Butt lớn, nó chứa được 600 lít. Có ai có thể đoán được giá mua thùng rỗng cái này là bao nhiêu không? 1.000 bảng, 1.000 bảng. Có ai đoán giá khác hơn là 1.000 bảng không? 1.200 bảng. Giá là khoảng 1.500 đến 2.000 bảng. Ái chà, 1.500 đến 2.000 để mua thùng rỗng. Có nghĩa là không phải chỉ vì nó lớn hơn đâu đấy. Thế ở đây có người nào hay uống rượu sherry không? Có ai uống rượu sherry không? Không, hiện nay sherry đang có chiều đi xuống. Nó vốn từng là một thứ được rất nhiều người uống, bây giờ thì không được ưa chuộng nữa. Việc mua được chúng bây giờ là rất khó khăn và chúng cũng lớn hơn nữa. Tiếp theo, những thanh cậy này ở đây. Đây chính là thanh mà những người đóng thùng sử dụng khi họ sửa chữa các thùng rượu. Dùng để đóng thùng rượu cùng đồng thời sửa chữa chúng nữa. Cái này toàn bộ đều là gỗ sồi. Như tôi đã đề cập, nó phải là gỗ sồi thì rượu mới có thể được gọi là Scotch. Và rượu cũng được ủ chín ở Scotland nữa. Loại gỗ này thực sự rất xốp, rất thoáng khí. Và bạn có nhìn thấy cái đường kẻ đi xuống ở đây không? Bạn có nhìn thấy được cái này không? Nhìn thấy chưa? Cái này là cái mà chúng tôi gọi là vạch rượu của mình. Đường kẻ này cho thấy cồn rượu đang ngấm vào gỗ là bao xa. Như tôi đã nói, chúng tôi sử dụng chúng trong khoảng 60 năm. Xong cái này là dùng 4 lần. Chúng tôi thu nhận được rất nhiều màu sắc, hương vị. Chừng khoảng 70% màu sắc và hương vị là từ gỗ. Và nó sẽ thu nhận được rất nhiều ảnh hưởng từ cái này. Dòng cái này cho thấy chính xác là nó đã xâm nhập vào bao xa. Và sau thời gian đó, nó sẽ không còn thu nhận được ảnh hưởng nữa. Nó không còn thu nhận được mùi vị, không còn thu nhận được màu sắc nữa. Những thanh gỗ này, những thùng này sẽ được tái chế bằng nhiều cách khác nhau. Còn cái này, có người đã nói với tôi về việc nướng cháy hoặc than hóa. Có phải là bạn không? Tôi nghĩ chính bạn là người đã nói. Thanh này, bạn sẽ thấy chỗ này toàn là màu đen. Cái này đã bị than hóa và việc đốt cháy thành than này xảy ra trong xưởng đóng thùng rượu. Họ đốt cháy chúng, tức là những người đóng thùng ấy, họ sẽ đốt lửa bên trong thùng. Không phải lúc nào họ cũng làm thế này, việc này không phải lúc nào họ cũng thực hiện đâu. Đôi khi còn tùy thuộc vào loại rượu whisky cùng danh sách các hương vị mà họ muốn tạo ra, để cho việc này sẽ được thực hiện, để cho điều này sẽ xảy ra. Và tôi muốn mô tả cái này kiểu như nếu bạn đã từng ăn crème brulee, thì bạn biết đấy, món tráng miệng ấy, và bạn đốt cháy lớp mặt. Trông nó khá giống kiểu caramel kẹo bơ cứng bị cháy. Ý tưởng kiểu giống như thế. Đấy là kết quả bạn thu được khi đốt cháy bên trong thùng thành than. Như tôi đã nói, việc này không phải lúc nào cũng được thực hiện. Nó còn tùy thuộc vào thể loại whisky nào, vào kết quả sản phẩm cuối cùng họ muốn là gì, do đó mà họ làm việc này. Như tôi đã đề cập rằng, loại gỗ này rất xốp, nên nó thực sự thở được, vào và ra, hít vào và thở ra, thở liên tục. Xong sau một thời gian dài, nó sẽ gây ra sự bốc hơi. Có khoảng 1,5 đến 2% lượng bốc hơi sẽ xảy ra mỗi năm. Một số bạn có thể đã từng nghe thấy câu phần chia của thiên thần. Bạn đã từng nghe đến câu phần chia của thiên thần chưa? Có lẽ nghe rồi phải không? Phần chia của thiên thần nguyên chỉ là sự bốc hơi của rượu xảy ra mà thôi. Tức là các thiên thần ở trên trời ấy, một phần của cồn rượu bốc lên, một phần là để cho các thiên thần rồi chúng ta giữ phần còn lại. Và nó được thể hiện trên các kệ để rượu ở hai bên ở đây. Các phần chia của thiên thần hay sự bốc hơi diễn ra từ 0 đến 50 năm. Cái này cho thấy mức độ bốc hơi diễn ra như thế nào. Và bạn thấy ở giai đoạn khoảng 40-50 tuổi trông nó thế nào. Lượng bốc hơi xảy ra quá lớn, gần như chỉ còn lại chưa đến nửa chai. Bạn thấy ở trên kệ trên cùng chúng tôi có gỗ sồi Mỹ. Cái đó thường có xu hướng là màu vàng nhạt hơn. Và sau đó là gỗ sồi châu Âu, sẫm màu hơn một chút. Nó cũng mang màu sắc và hương vị của rượu sherry. Từ 0 đến 50, nó chỉ cho chúng ta thấy lượng bốc hơi đã diễn ra nhiều như thế nào. Điều đó có nghĩa là tại điểm khởi đầu của quá trình ủ chín, kể từ khi chúng ta đổ đầy rượu mới vào đây. Khi đến điểm kết thúc của chu kỳ ủ chín, nó sẽ không còn đầy như trước nữa. Chúng ta sẽ thấy có sự bốc hơi diễn ra trong khoảng thời gian đó. Có ai có câu hỏi nào trước khi chúng ta đi xuống và ngửi mùi rượu không? Tất cả các bạn đều thỏa mãn cả chứ? Chưa, song tôi biết trong ấy đều tốt cả. Tôi nghĩ là than bùn hóa. Than bùn hóa? Đúng rồi. Than bùn hóa. Chúng tôi không dùng than bùn trong rượu whisky. Song họ làm điều ấy ở một số nhà máy chưng cất, đặc biệt là ở Iceland, ở hòn đảo ấy. Quá trình than bùn hóa vốn xảy ra trong quá trình ủ mạch nha. Họ sẽ thả vào khi lúa mạch nha đã được sấy khô. Họ sẽ cho than bùn vào đó và cái ấy sẽ mang lại hương vị đất, hương vị khói dễ chịu. Nhưng không có thứ rượu nào của Glenlivet là sử dụng than bùn cả. Song giai đoạn ấy sẽ xảy ra trong quá trình ủ mạch nha. Liệu nó có thể đạt được trong
Lúc đấy là lúc mạch nha được sấy khô trong không khí đốt nóng, và họ cho than bùn vào và nó hấp thụ hương vị từ than bùn. Có một số người thực sự thích rượu whisky đã than bùn hóa, phải không? Đúng không? Chỉ thích cái diện mạo thôi. Có liên quan gì đến các thùng ủ không? Không, chẳng có liên quan gì đến các thùng ủ cả. Cái ấy vốn đã xảy ra trong mạch nha rồi. Và thực ra, cái ấy sẽ đi theo toàn bộ một khi đã thâm nhập vào mạch nha rồi, tức là lúc bột mạch nha đã lưu giữ hương vị đó xuyên suốt quá trình chưng cất. Khá ly kỳ phải không? Song không có sản phẩm nào của Glenlivet là được than bùn hóa cả. Cái mà chúng ta sẽ làm bây giờ là chúng ta sẽ đi đến phần tiếp theo của nhà kho. Tôi sẽ mở nắp 6 cái thùng khác nhau. Chúng tôi có 2 thùng gỗ sồi Mỹ, 2 thùng gỗ sồi châu Âu, một thùng cognac và một thùng rượu rum. Xin vui lòng người thử một chút mùi vị bên trong, dí mũi vào người bên trong xem bạn thích cái nào. Và sau đó chúng ta sẽ xem liệu khứu giác của bạn có tương xứng với vị giác của bạn không nhé. Vì khi chúng ta vào nếm rượu, đôi khi chúng có thể giống nhau, song đôi khi chúng có thể khác nhau nữa. Trò này thú vị là ở chỗ đấy. Chúng ta sẽ đi và tìm hiểu và xem khả năng của các bạn là thế nào. Liệu cả hai cái có xứng hợp với nhau không? Rồi, theo tôi xuống đây. Đứng xếp hàng dài ở đỉnh đầu nhé. Bạn sẽ dùng khứu giác để cảm nhận thùng rượu của chúng tôi, thấy hương vị nó rất khác nhau. Để ý quan sát không gian, người thử bản mẫu và xem chúng có khác nhau hay không. Nhớ là phải nhúng mũi người thử mỗi bên nhé. Hai cái ở trên cùng thì bên nào cũng giống nhau. Đấy là gỗ sồi châu Âu, tiếp theo gỗ sồi Mỹ nằm ở giữa. Rồi sau đó là rượu cognac và rượu rum ở dưới cùng. Nhớ người thử mỗi cái nhé, rồi sau đó chúng ta sẽ giơ tay xem ai thích cái nào hơn. Gừng, chuối hoặc nho khô để tạo vị ngon cho rượu whisky. Đây chỉ là hướng dẫn về hương vị, một ghi chú vị nếm về những gì bạn thu nhận được từ việc ngửi mùi và nếm thử. Và tất cả cái này đều đến từ người chủ pha trộn, người sẽ quyết định chúng. Nhớ nếm thử một tí nhé. Cái tên Glenlivet, nó có nghĩa là gì? Tuy cái này đã nghe qua trong bản trình bày về gia đình, song về cơ bản thì chữ Glen là một từ trong tiếng Scotland, có nghĩa là thung lũng. Đây là thung lũng Spey, và Livet là dòng sông chảy qua. Có nghĩa cái là Glen, thung lũng và dòng sông. Vâng, không sao cả. Được rồi, vậy giờ chúng ta sẵn sàng đi ngửi mùi và nếm rượu nhé. Vâng, đi lên đây. Được không? Mọi người ổn cả chứ? Ngồi dưới. Được rồi, giờ chúng ta đã đến phòng nếm vị rượu. Tôi nghĩ đây là phần tuyệt vời nhất mà mọi người mong chờ trong hầu hết các chuyến tham quan. Như tôi đã đề cập trước đây, những ai không muốn nếm thử ngày hôm nay, bởi vì bạn là người lái xe và muốn mang nó về, thì tôi sẽ cho bạn một cái hộp nhỏ với một vài chai rỗng để gạn rượu whisky của bạn vào. Bao nhiêu người muốn chai nhỏ để mang rượu đi nào? Ôi, chỉ có một người thôi. Còn ai khác nữa không? Gạn rượu whisky của bạn vào để mang đi. Chỉ có một người thôi phải không? Em lấy, nó bảo là em có lấy không? And thôi rồi. Cảm ơn cô. Không để rót vào, đem về, không uống, vì là những người lái xe không uống. Nếu có thể thì chúng ta nên tái sử dụng cái phễu nhỏ này và bạn có thể lộn nó ngược trở lại. Vâng, cảm ơn. Nó giống như lọ sơn móng tay, được chưa? Được rồi chứ? Chỉ còn một cái nữa thôi à? Như bạn có thể thấy, hôm nay chúng tôi có 3 mẫu khác nhau để bạn dùng thử. Đồng thời, trước mặt bạn chúng ta có một ít nước nữa. Xin vui lòng uống nước nếu cần. Chúng ta cũng có một bình đựng nước nhỏ nữa. Nếu bạn muốn cho thêm một ít nước vào rượu whisky của mình, đôi khi nó cũng làm toát ra hương vị nữa. Đối với những người nếm thử thì tôi lưu ý bạn rằng lượng rượu là 1,8 đơn vị. Nếu bạn cần thêm thông tin về cái ấy thì chúng tôi có cái thẻ trắng trước mặt bạn để bạn xem thêm nữa. Đồng thời còn có một chiếc bánh quy nhỏ dành cho bạn nữa. Xin cứ tự nhiên dùng nó trong quá trình nếm thử rượu. Bạn có thể rút cái thẻ đề 200 ra khỏi miệng ly rượu whisky của mình. Chỉ cần lấy cái nắp ra thôi để nó thoáng khí trong vài giây. Phần chia của thiên sứ. Của em đâu, của em kia kìa. Ai có một phần. Chẳng còn nhiều thời gian để chia sẻ thế này đâu, bởi vì tôi sẽ sắp phải rời xa các anh đấy. Không có cửa sổ nhưng khá nguy hiểm. Được chưa? Chúng ta sẽ bắt đầu từ trái sang phải nhé. Những cái ở bên trái là những cái bạn sẽ ngửi và nếm thử trước.
Bạn có thể đã từng uống cái này hoặc thậm chí đã từng nhìn thấy cái này trước đây rồi. Đấy là Glenlivet 12 của chúng tôi. Cái này là sản phẩm chủ lực của chúng tôi và nó là 12 tuổi. Nó có đề 12 tuổi ở trên đó. Thực ra, đó là số năm tối thiểu của rượu whisky trong chai đó. Có thể rượu whisky trong chai đó là cũ hơn thế nữa. Nhưng về mặt pháp lý thì chúng tôi phải đặt thêm độ tuổi tối thiểu ở đó nữa. Bạn có thể chiếu qua ánh sáng. Dạ. Lý do cho số năm ít hơn là gì? Độ tuổi tối thiểu, tôi nghĩ đó chỉ là yêu cầu của chúng tôi thôi. Chúng tôi phải đăng số năm thấp nhất. Vâng. Tôi để ý thấy trong phòng nếm thử rằng cũng có một số năm giới hạn. Trong phòng nếm thử, ở đâu ạ? Ở bên ngoài phải không? Trong quán bar? Vâng, trong quán bar. À, tôi không chắc lắm. Tôi biết cái này chỉ để in cho các chai lọ. Đối với mỗi số năm họ viết thì đấy chính là số năm tối thiểu thực tế. Vì vậy cho nên có thể là 15. Vâng, 15 hoặc 16, pha trộn hoặc trộn lẫn. Song số năm tối thiểu cho loại whisky trẻ nhất, bên trong cái chai đó sẽ là những gì ghi trên nhãn. Và hương vị thì luôn luôn giống nhau. Nếu cô đun sôi nó trong 5 giờ hoặc 1 giờ qua năm tới. Vâng, nó phải là số cao nhất. Đúng. Đấy chính là lý do tại sao cô... Vâng. Chẳng hạn như đối với cái đầu tiên này, cái 12 tuổi, nếu các bạn đưa nó lên ánh sáng, bạn sẽ nhìn thấy rằng nó có màu vàng nhạt rất đáng yêu. Cái này là từ gỗ sồi Mỹ và gỗ sồi châu Âu mà ra. Và đối với việc ngửi mùi, về mùi và vị thì cái này rất có hương vị trái cây. Nó rất tươi, hoặc có vị như lê, táo ấy. Có thể còn thấy có một chút vani nữa. Và trên vỏ miệng, bạn sẽ cảm nhận được hương vị trái cây. Xong cũng có một chút hương vani, ngọt ngào hậu vị nữa. Cái này, chính tôi cũng luôn luôn thích kiểu mô tả trái cây này như kiểu theo mùa ấy. Tôi cảm thấy cái này như một sự hoàn hảo. Như hôm nay, tựa một ngày hè và ngoài kia trời nắng. Bạn đang nghỉ ngơi ngoài trời thưởng thức chút rượu whisky. Đối với tôi dường như lúc nào cũng thế, nhất là cái này. Whisky vốn rất có tính cá nhân. Mỗi người có một khứu giác, một vị giác riêng. Riêng cái này, nó dường như không khí trời nắng và cũng khá tươi mới trong lành nữa. Có ai cảm nhận được hương thơm gần như ngọt ngào, kiểu như hương vị trái cây không? Dường như coca với hương vị vani, một chút hương vị kẹo bơ cứng, có thể có người còn thấy hương vị trái xoài nữa, đúng không? Như chúng ta đã thấy trên bức tường lưu niệm ở dưới kia. Cái được liệt kê đầu tiên cho ngày kỷ niệm của chúng tôi, cái đấy là cái đầu tiên của Mỹ. Cái này là thùng gỗ sồi đôi, vì chúng tôi đang sử dụng hai loại thùng gỗ sồi khác nhau. Hình như có ai nói rằng trước đây anh ấy đã nếm cái 12 tuổi rồi, phải không? Bạn đã thử qua cái này chưa? Ồ, tôi đã thử nhiều lần rồi. Bạn đã thử nó rồi hả? Thế bạn có thích nó không? Có. Còn bên này thì sao? Mọi người cảm thấy thế nào? Có thích nó không? Có. Vậy cô không có cái 10 tuổi à? Chỉ 12 thôi hả? Chúng tôi có thùng rượu với độ tuổi là 10 năm. Cái 12 tuổi là cái đặc trưng nhất. Cái mà bạn biết đấy, chúng tôi... Có lẽ nó là cái mà chúng tôi được mọi người biết tiếng nhiều nhất. Cái này không chỉ có sẵn ở đây không thôi, song còn ở khắp mọi nơi trên thế giới, trong nhiều thị trường khác nhau nữa. Xong rồi chứ, chuyển sang cái thứ hai, tức là cái có tên là Founder Reserve của chúng tôi. Cái này vốn gọi là loại Non-Age Statement Declare, tức là loại rượu không công bố tuổi tác. Chúng ta thực sự không biết tuổi thọ của rượu whisky là bao nhiêu. Nó liên quan nhiều hơn đến vị nếm hương vị của thùng ngủ rượu whisky hơn là việc xác định theo độ tuổi. Vì vậy, cái này được thực hiện như một lời tri ân tới ông George Smith, người sáng lập công ty. Và như bạn đã biết, phương pháp chúng tôi khởi công sản xuất rượu whisky ra như thế nào rồi. Chúng tôi vốn chỉ sử dụng một loại thùng ủ, mãi về sau chúng tôi mới bắt đầu sử dụng các thể loại thùng ủ khác nhau. Cái này chỉ dùng gỗ sồi Mỹ mà thôi. Và cái này cũng tương tự như cái 12 tuổi. Song nó có vẻ có hương vị của vỏ cam chanh hơn một chút. Hương vị của cái này là vị cam nồng nàn và kẹo bơ cứng bọc táo. Cái này là một cái khá rẻ tiền. Cũng thế, có thể là một kiểu vị ngọt khác so với cái 12 tuổi mà chúng ta đã nếm trước đây. Nó cũng có một màu rất đáng yêu do quá trình sản xuất gỗ sồi mà chúng ta thấy trên kệ trong phòng sản xuất. Màu sắc nhẹ nhàng hơn nhiều so với những cái được ủ trong những cái mà bên trong là gỗ sồi châu Âu. Có ai có sự thiên vị gì giữa cái thứ nhất và cái thứ hai không? Mọi người nghĩ gì về cái thứ hai? Có ai thích nó không? Tôi thích cái đầu tiên. Bạn thích cái đầu tiên hơn hả? Đúng không? Còn có ai thích cái này hơn cái kia không? Không.
Cái thứ hai. Bạn thích cái thứ hai hơn hả? Đúng không? Thế còn dưới này thì sao? Cái nào? Hay là bạn biết cả rồi? Đúng không? Bạn thích cái đầu tiên hơn hoặc cái thứ hai hơn? Cái thứ hai. Thế hả? Hương thơm rất ngọt ngào trên mũi, thậm chí chỉ cần ngửi qua thôi, ngay cả trên vòm miệng cái hậu vị của nó. Cái hậu vị khá tê tê đầu lưỡi, nóng ấm. Bạn có thích cái ấy không? Có, cái 16 tuổi. Thế hả? Như tôi đã nói, cái này có một chút đặc biệt hơn. Chúng tôi cũng có một món trưng cất đặc biệt khác, đó là cái 14 tuổi. Cũng có nghĩa là hết rồi, đặc biệt dành cho ngày kỷ niệm của chúng tôi nữa. Và thêm nữa, chúng tôi cũng đánh dấu nó là một món hàng đặc biệt. Trong vài phút nữa, sau khi kết thúc, chúng ta sẽ đến phòng spa. Tôi sẽ lục ra một số loại khác nữa. Theo tôi hiểu thì bên này các bạn thích cái 12 tuổi hơn. Phía bên kia các bạn ưa thích loại Founders hơn. Các bạn vẫn thích cái đó hơn hay là cái 16 tuổi hơn? Cái đó có vẻ lẫn lộn một chút phải không? Bạn có thích cái 16 tuổi không? Không, không thích cái 16 tuổi. Không, các bạn bên này có thích cái 16 tuổi không? Bạn có thích nó không? Cái thứ hai vẫn là tốt nhất. Thế hả? Thế hả? Tôi thích cái cuối cùng. Bạn thích cái cuối cùng à? Được, hoàn hảo. Trước khi kết thúc ở đây, nó quả là rất mạnh. Bạn có thể để ý thấy là trước mặt bạn, đằng trước mấy cái ly rượu nếm thử ấy, có một cái cốc không nho nhỏ, có để 200 trên đó. Đấy là món quà chúng tôi cho bạn làm kỷ niệm. Bạn có thể mang nó về. Nó là lời cảm ơn bạn đã chúc mừng chúng tôi. Bạn đã đến thăm chúng tôi nhân kỷ niệm 200 năm thành lập. Hãy mang nó về nhà với bạn. Bạn có thể cho một ít rượu whisky vào bên trong để ngửi, bao nhiêu cũng được. Đồng thời, bạn có thể để ý có một tấm thẻ màu ngọc lam. Cái thẻ ấy, nếu bạn muốn đăng ký để nhận tin tức, khuyến mãi mới, phát hành sản phẩm mới, chúng tôi có nhiều bút ở tầng trên, tôi có thể đưa cho bạn để bạn điền vào. Và đổi lại, chúng tôi sẽ tặng bạn một huy hiệu đồng, có in chữ 200, sáng bóng, rất đẹp. Vậy nếu bạn muốn cái huy hiệu miễn phí này, thì bạn chỉ cần điền vào thẻ đó và đưa cho tôi, hoặc đưa cho một trong những đồng nghiệp của tôi. Cái này? Không, cái này màu ngọc lam, tấm thiệp màu xanh có hình Glenlivet trên đó. Không, xin lỗi, cái ở đây này. Nếu bạn điền thông tin đấy thì tôi có thể cấp cho bạn một huy hiệu. Ok, cảm ơn bạn. Và tôi hy vọng là bạn thích chuyến tham quan cũng như buổi nếm thử rượu. Và nếu bạn có trên Google Reviews và TripAdvisor, xin cũng để lại những đánh giá của cá nhân nữa. Thời gian trôi như bay buổi chiều nay. Hy vọng là bạn cũng rất vui. Tôi rất vui được gặp các bạn. Khi sẵn sàng đi thì tôi sẽ kéo tấm màn che này lại và chúng ta sẽ đi sang phòng bán hàng. Tôi sẽ chỉ cho một vài sản phẩm khác nhau, những cái mà chúng ta đã nếm hôm nay, một số cái khác mà bạn có thể quan tâm nữa. Bạn đừng cảm thấy là mình phải mua, song đôi khi nhìn thấy những gì mà chúng tôi có cũng sẽ mang lại niềm vui. Đối với những người sử dụng phễu nơi cái hộp đứng thì bạn có thể bỏ chúng lại để chúng tôi có thể tái sử dụng chúng. Nhớ là đừng quên mang cái cốc nhỏ của bạn về, sau đó chúng ta sẽ cùng nhau đi sang cửa hàng. Sẵn sàng chưa? Hoàn hảo. Cảm ơn. So I believe that the boven is. Yeah, it's here at the start of 5 minutes. Just down the stairs there. The restrooms are just through that direction.